L'ablation par cathéter est une intervention sûre qui permet de traiter de manière définitive les troubles du rythme. Cependant, pour garantir un taux de succès élevé avec un faible taux de complications, il faut s'attacher à effectuer chaque étape de l'intervention avec une attention particulière. Sự thận trọng này được thể hiện ngay từ những bước đầu tiên. Bác sĩ tim mạch sẽ mô tả cụ thể để bệnh nhân hình dung rõ ràng hơn về quá trình thực hiện thủ thuật và những vấn đề có thể xảy ra. Bệnh nhân sẽ được thực hiện một số cận lâm sàng cần thiết trước ngày can thiệp như siêu âm tim, điện tâm đồ, xét nghiệm máu và khám tiền mê với bác sĩ gây mê. Với tất cả những trường hợp bệnh nhân cần can thiệp triệt đốt rối loạn nhịp tim thì chúng tôi đều tiến hành khám với bác sĩ gây mê để thứ nhất là bác sĩ sẽ đánh giá toàn trạng bệnh nhân và đặc biệt là bác sĩ sẽ đánh giá những cái bệnh kèm theo của bệnh nhân hay không nhằm đảm bảo cái an toàn nhất cho bệnh nhân trước, trong và sau can thiệp triệt đốt rối loạn nhịp tim. Buổi sáng ngày can thiệp, bệnh nhân sẽ được nhập viện và chăm sóc chu đáo bởi đội ngũ điều dưỡng tận tâm, chuyên nghiệp trước khi được chuyển lên phòng can thiệp. Sau khi bệnh nhân được gây tê tại chỗ hoặc gây mê, bác sĩ sẽ đưa ống thông chẩn đoán vào buồng tim. Tại Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội, bác sĩ sẽ tiến hành chọc mạch dưới hướng dẫn siêu âm để giảm thiểu nguy cơ biến chứng tụ máu tại điểm chọc mạch. Ống thông chẩn đoán sẽ kích thích tim, tái tạo cấu trúc và lập bản đồ tim theo 3 chiều. Le point le plus important dans l'intervention est de localiser précisément le site de l'arythmie. Grâce au système de cartographie 3D EnSite X, nous pouvons reconstruire le cœur en 3 dimensions et ainsi identifier les mécanismes de l'arythmie pour pouvoir localiser précisément le site d'intervention. Khi đã xác định được vị trí cần can thiệp, các ống thông đốt được đưa vào buồng tim. Grâce au cathéter d'ablation, nous réalisons de petites lésions punctiformes que nous limitons au maximum. La chaleur qui est générée au bout du cathéter va progressivement diffuser dans les tissus pour détruire les cellules et ainsi brûler soit la voie de conduction anormale, soit l'origine de l'arythmie. Pendant l'ablation, le système EnSite X avec les nouveaux cathéters permettent de mesurer en temps réel la force au bout du cathéter. Ça va nous permettre d'assurer un contact suffisant pour avoir une lésion suffisamment profonde, tout en évitant le risque de complications, surtout pour les interventions qui sont du côté gauche du cœur. Trong suốt quá trình lập bản đồ và triệt đốt, bác sĩ tim mạch sẽ phối hợp chặt chẽ với đội ngũ kỹ thuật viên chuyên môn cao, liên tục đánh giá hình ảnh và các chỉ số thu được từ các ống thông và hệ thống EnSite X. Puisque l'ablation nécessite une grande précision, chaque étape doit être réalisée avec le plus grand soin. Il faut en permanence évaluer et gérer les potentielles complications qui peuvent survenir au cours de l'intervention afin d'améliorer au maximum les chances de succès et d'assurer la sécurité du patient en diminuant au maximum les risques. Sau can thiệp, bệnh nhân được theo dõi sát sao tại phòng hồi sức tích cực để đảm bảo không có biến chứng và đánh giá tiến triển sức khỏe. Do triệt đốt là phương pháp hiện đại có tính an toàn cao, người bệnh có thể đi lại và xuất viện ngay sau 1 đến 2 ngày theo dõi. Sau 1 tháng, bệnh nhân sẽ được tái khám, siêu âm để kiểm tra lại phần sẹo ở vùng mô tim đã can thiệp và đo Holter đỉnh tim để khẳng định tình trạng rối loạn tim đã được điều trị hoàn toàn. Nous croyons que la sécurisation de chaque étape du processus d'ablation permet d'augmenter le taux de réussite des ablations des arythmies cardiaques à l'hôpital français de Amiens.